gì bây giờ? Ăn hết luôn. Hai ơi, cô Hai ơi, mình về rồi. Mình đây. Nhìn ngon lắm đúng không? Đã quá vậy. Cho mình với. Này nè, cũng được. Cái này là của mình hết. Hai ơi, một cái thôi mà. Cũng được. Mình sẽ cho hai bạn một cái. Hai bạn chia ra nha. Của mình mà. Hai đứa mình ăn chung mà. Đó, cái này là của mình. Tạm biệt nha. Mình sẽ ăn mấy cái này sao? Đi ngủ thôi. Mì tương đen, mì tương đen. Nhìn ngon quá. Wow, nhìn ngon quá, cho mình miếng đi. Thèm quá à. Bạn muốn ăn hả? Còn chút nè. Ai ơi, mình ghét bạn. Tteokbokki Pororo. Đói bụng quá. Ăn cái gì bây giờ? Mùi nó thơm quá. Nó là kem dalgona. Tteokbokki kem tươi. Nó dai. Nó cay nhưng mà ngon. Đói bụng quá. Tteokbokki đâu rồi? Bye bye. Ngồi ở đâu ăn đây? Tteokbokki tương đen Pororo. Ngon quá. Macaron. Đã thiệt á. Ngon quá. Vị giống dalgona. Súp. Tteokbokki cho răng của mình. Tteokbokki Pororo của mình. Ở đây cũng không có luôn. Ai lấy vậy? Hai ơi, bạn lấy của mình hả? Bạn ăn hết rồi đúng không? Mấy bạn ăn hết của mình rồi, mình lấy gì ăn đây? Bạn làm cái gì vậy hả? Tạm biệt.